Xoa cái bụng thân yêu, Khánh hạnh phúc khi cảm nhận được sự di chuyển của con. Vậy là chỉ còn 1 tháng nữa, hai mẹ con đã có thể gặp nhau một cách trọn vẹn nhất. Nghĩ đến giây phút ấy, cô bỗng nhiên mỉm cười vui sướng. Làm mẹ ở cái tuổi gần 40 thật sự là một trải nghiệm vừa hạnh phúc vừa lo lắng. Lo vì Khoa, người chồng hờ kém cô 15 tuổi, chưa có công việc ổn định. Gã đàn ông 23 tuổi dường như chỉ thích sống bám vào gia đình cô, chứ không chịu kiếm một công việc tử tế. Khánh đã dùng khá nhiều cách, từ khuyên nhủ nhẹ nhàng tới chửi mắng mà chẳng ăn thua. Điều này làm người thân cô khá phiền lòng và bực bội. Thậm chí họ đã nhiều lần khuyên cô chia tay gã. Dẫu vậy, cô nghĩ con mình vẫn cần một người cha, nên vẫn mong đợi về ngày Khoa sẽ trưởng thành, biết tu chí làm ăn để lo cho mẹ con cô. Cô thở dài, nhắm mắt ngủ một lúc trong khi chờ đợi giờ cơm. Tiếng lào xào bên ngoài khiến Khánh giật mình tỉnh dậy. Kéo chăn xuống, cô nghe rõ tiếng em trai và Khoa đang trao đổi. Người chồng bảo cô mệt không muốn ăn, chỉ muốn ngủ. Cô muốn cãi lại nhưng thân thể mệt nhoài, chẳng thể phản ứng. Bên cạnh đó, thấy mình cũng chưa quá đói, lại không muốn gây gổ với chồng, nên cô đành im lặng cho qua. Ngồi nghe tiếng mọi người ngồi ăn cơm và trò chuyện, cô khẽ đoán những món ăn mọi người đã chuẩn bị, rồi bảo con lát nữa sẽ ăn thật nhiều để con được đủ chất. Đợi khi gia đình người em đã về, Khánh thấy đói bụng cũng lặng lẽ ra khỏi phòng để ăn uống. Cô cất tiếng chào bố nhưng ông không trả lời. Cô đoán là do ông lãng tai nên cũng không suy nghĩ gì nhiều mà tiếp tục đi xuống bếp. Hôm nay đồ ăn toàn món cô thích nên cô ăn ngấu nghiến. Mà đồ ăn cứ như có phép lạ, ăn mãi mà không thấy hết. Khi đưa nắm cơm nguội vào miệng, cô nhìn ra bên ngoài, hốt hoảng khi thấy mẹ mình đang nằm dài trên đất. Cô vội vàng vừa truy hô vừa chạy lại. Cô hoảng loạn khi thấy mẹ đã không còn thở nữa. Trên cổ in rõ dấu tay của kẻ thù ác. Hắn đã bóp cổ chết mẹ cô. Cô tiếp tục dùng hết sức chi hô nhưng vẫn chẳng có ai đáp lời. Cô khệ nệ vác bụng bầu, cố gắng di chuyển nhanh nhất vào trong nhà. Bước vào trong, cô không thấy bố mình đâu, chỉ thấy Khoa vác cây búa đầy máu hùng hục chạy qua. Cô tính cất tiếng gọi nhưng thấy bất an trong lòng nên nhanh chóng bịt miệng lại. Cô lén nhìn theo gã, thấy hắn đang ném cái búa xuống ao gần nhà rồi nhét tiền vào trong cốp xe của mình. Dự cảm sự chẳng lành, Khánh vội vàng đi thật nhanh vào phòng bố, giật mình khi thấy ông đang ngồi dựa vào tường với cái đầu đầy máu. Cô hét lên, tính chạy đến đỡ bố dậy thì Khoa bất ngờ lao tới với đoạn gỗ trên tay. Gã đánh nhiều cái vào đầu khiến bố cô ngã xuống sàn nhà. Khánh khóc lóc thảm thiết cầu xin Khoa dừng tay, nhưng khi cô chạm vào hắn ta, cơ thể cô như một làn khói vô hình cứ thế mà xuyên qua cơ thể của hắn. Toàn thân cô tê dại, ngồi sụp xuống đất, vô vọng nhìn gã chồng hờ tiếp tục lấy búa đập vào đầu người thân của mình. Thậm chí khi búa đã gãy, gã nhẫn tâm lấy dao đâm nhiều nhát vào sau lưng của ông để chắc chắn bố cô không thể ngồi dậy thêm một lần nữa. Đầu óc Khánh quay cuồng, cô nhận ra từ khi bước ra khỏi phòng, mình vốn chỉ còn là một bóng ma. Khoa đã bóp chết cô từ trước đó. Cô nhìn xuống bụng, đau đớn đến xé nát tâm can khi không thể cảm nhận về đứa trẻ một chút nào nữa. Có lẽ nó đã đi tìm một nơi khác để có thể đầu thai. Thế còn 3 người họ, ai sẽ phát hiện thi thể của họ đây? Nước mắt Khánh chảy dài, hướng mắt về phía xa xa, nơi Khoa đang dìm thi thể mẹ cô xuống vung tôm phía sau nhà. Ngày 4 tháng 12, nhiều ngày sau khi vụ thảm sát xảy ra, thi thể của các nạn nhân đã được phát hiện. Kẻ thù ác cũng đã bị bắt. Hãy chờ đợi một bản án thích đáng dành cho kẻ máu lạnh này.